Dạ. Khai là sang ấy rồi. Là sang này cái nó phải là sang cái liên lúc cái khăm tay rồi. Cái khăm tay là qua xứ. Ok, thôi mình đang cắt cái roi dây còn biết khăn này. Cắt cái roi dây nó đừng cho roi nó đặt được đấy kìa. Cái bố nó là rôm phăng rồi. Cái rô nó là bố nó. Kháng về thứ về mới định kháng mình về Khăm trái chứ rồi tiếp nó rất nó còn Em mong rằng nó pha nó mới chân ốc không nó đỡ. Còn nó thoảng nó thoảng ấy nó thoảng nó không chui chỉ làm lơm nữa chứ không làm mình làm lơm mình làm mong ăn nó kinh tế nó không quay lại đó to đây nè to đây cái to đầu nó rất rồi đi xe không mà ăn túi mà nó kinh tế thì họ không quay lại nó chơi nó không nó bó cái đấy anh đang mà túi rồi chơi nó bó cái đó xây cái bòi xây vậy thật là buông là tung cái thắt đấy luôn rồi về nông nghiệp farm cái sao xây rồi ngày hôm nay là sĩ làng sang rồi cái nào mà suy đó
mà bởi vì con kia rất là màu. Yes. Chào. Wow, here. Crazy. Rồi tăng kia lên.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ